trong cái thời khắc mà đáng nhớ nhất của cuộc đời thì con xin được cảm ơn bố đã sinh ra anh An để hôm nay con có được cái giây phút hạnh phúc như thế này. Và con xin cảm ơn mẹ đã sinh thành và nuôi dưỡng con. Mình cũng xin gửi lời cảm ơn đến bố mình. Xin cảm ơn mẹ. Mẹ đã sinh ra một người con gái rất là tuyệt vời để con có thể chăm sóc cho cô ấy. Con không biết nói gì hơn mà trong lúc này con rất là cảm động và xin cảm ơn tất cả mọi người ạ. Rất là may mắn vì con được một người vợ rất là đẹp, rất là tốt. Thì con cũng xin hứa rằng với tất cả trái tim, với tất cả những cái sự dũng cảm của người đàn ông, con xin che chở. Dù có nghèo, dù có giàu có, dù có nghèo, dù có bệnh tật, con vẫn luôn luôn ở bên vợ con.